Hơn 240 ngày sau khi Vu Mông Lung rời đi. Xin chào quý vị đang theo dõi hồ sơ bi kịch. Hơn 240 ngày sau khi Vu Mông Lung rời khỏi nhân gian, cái tên ấy vẫn chưa thật sự biến mất khỏi Internet. Nhưng sau khi anh rời đi, điều khiến công chúng day dứt nhất không chỉ là sự ra đi của một ngôi sao, mà là câu hỏi lạnh lẽo hơn rất nhiều. Một người như Vu Mông Lung, nếu thật sự đã cố gắng sống tử tế đến cùng, vậy cuối cùng anh đã nhìn thấy điều gì trong thế giới này? Có lẽ chính Vu Mông Lung cũng chưa từng nghĩ rằng, sau khi mình không còn nữa, lại có nhiều người bắt đầu đứng ra bảo vệ anh đến vậy. Không phải vì họ từng gặp anh, không phải vì họ hiểu hết cuộc đời anh, mà vì họ cảm thấy ở con người ấy có một thứ đang dần biến mất trong đời sống hiện đại. Đó là sự lương thiện không cần biểu diễn, là sự mềm mại không dùng để lấy lòng ai, là một người chọn làm người tốt không phải để được ca ngợi, mà vì anh tin rằng làm người thì nên như vậy. Và chính điều đó khiến câu chuyện của Vu Mông Lung không còn là câu chuyện của riêng một nghệ sĩ. Nó trở thành tấm gương phản chiếu một nỗi sợ lớn hơn. Rằng trong một thế giới quá ồn ào, quá thực dụng, quá giỏi che giấu, những người còn giữ được sự trong sạch trong lòng thường lại là những người bị tổn thương nhiều nhất. Vu Mông Lung từng bước qua ánh đèn sân khấu, từng được yêu mến, từng được gọi là người dịu dàng. Nhưng phía sau tất cả những điều ấy có thể còn một hành trình rất khác. Một hành trình mà ở đó anh không chỉ chiến đấu để giữ sự nghiệp, mà còn chiến đấu để giữ lại phần người thật nhất của mình. Và bi kịch nhất là, đôi khi trong một thế giới quá tối, sự lương thiện lại không còn được xem là điều bình thường. Một người quá mềm mỏng giữa thế giới quá sắc lạnh. Điều khiến nhiều người bắt đầu chú ý đến Vu Mông Lung không chỉ nằm ở ngoại hình hay danh tiếng, mà nằm ở cách anh nhìn thế giới. Sau này, khi nhiều thông tin cũ được đào lại, công chúng mới nhận ra Vu Mông Lung dường như không quá bị ám ảnh bởi tiền bạc hay sự nổi tiếng. Có người từng nhắc đến việc anh dùng phần lớn số tiền kiếm được để mua nhà cho mẹ. Phần còn lại, có thể cho đi thì anh cho đi. Những hoạt động thiện nguyện, những lần hỗ trợ âm thầm, những chuyến đi vùng khó khăn, tất cả dần khiến hình ảnh Vu Mông Lung trở nên khác biệt. Nhiều người bắt đầu tin rằng anh thật sự muốn dùng cuộc đời mình để mang lại điều gì đó tốt đẹp cho người khác. Đó là lý do sau khi anh rời đi, Internet xuất hiện rất nhiều câu nói giống nhau. Rằng Vu Mông Lung quá lương thiện để sống trong thế giới đó. Ban đầu, nhiều người nghĩ đây chỉ là cảm xúc nhất thời của người hâm mộ. Nhưng càng nhìn lại, cảm giác ấy lại càng rõ hơn. Bởi trong suốt quãng thời gian hoạt động nghệ thuật, Vu Mông Lung gần như chưa bao giờ xây dựng hình tượng kiểu ngôi sao xa cách. Anh tạo cho người khác cảm giác mình là một người thật. Một người vẫn còn tin vào sự tử tế. Và có lẽ chính điều đó mới là thứ khiến anh trở nên mong manh. Bởi khi một người bước vào môi trường quá phức tạp nhưng vẫn giữ nguyên cách nhìn quá trong trẻo về con người, họ thường sẽ là người chịu tổn thương đầu tiên. Nhiều người cho rằng Vu Mông Lung đã lớn lên trong một môi trường gia đình có giá trị sống rất ổn định. Nơi mà sự tử tế thường được đáp lại bằng sự tử tế. Nơi mà làm người tốt là điều hiển nhiên. Nhưng thế giới giải trí lại không giống như vậy. Ánh đèn sân khấu rất đẹp. Danh vọng rất lớn. Nhưng phía sau nó là vô số áp lực mà khán giả gần như không bao giờ nhìn thấy. Sự cạnh tranh âm thầm. Những mối quan hệ khó đoán. Những tiêu chuẩn vô hình. Và cảm giác luôn phải mạnh mẽ, ngay cả khi bản thân đang kiệt sức. Có lẽ Vu Mông Lung đã từng nghĩ rằng chỉ cần mình đủ chân thành thì mọi thứ rồi sẽ ổn. Nhưng thực tế đôi khi tàn nhẫn hơn rất nhiều. Đặc biệt với những người không giỏi giả vờ. Càng về sau, nhiều người nhận ra ánh mắt của Vu Mông Lung bắt đầu thay đổi. Anh vẫn cười, vẫn nhẹ nhàng, nhưng sự mệt mỏi dường như xuất hiện ngày một rõ hơn. Giống như một người đang cố giữ lại điều gì đó rất quan trọng bên trong mình. Một thứ mà nếu đánh mất, anh sẽ không còn là chính mình nữa. Và có lẽ điều Vu Mông Lung cố bảo vệ suốt thời gian đó không phải danh tiếng, không phải vị trí trong giới giải trí, mà là sự lương thiện cuối cùng còn sót lại trong tâm hồn mình. Điều Vu Mông Lung muốn giữ lại không phải ánh hào quang. Trong một thế giới nơi rất nhiều người sẵn sàng đánh đổi tất cả để đứng dưới ánh đèn sân khấu lâu hơn, Vu Mông Lung lại cho người khác cảm giác hoàn toàn khác. Giống như anh chưa bao giờ xem sự nổi tiếng là đích đến cuối cùng. Sau này, khi nhiều câu chuyện cũ được nhắc lại, người ta mới nhận ra Vu Mông Lung dường như luôn quan tâm đến cảm xúc của người khác nhiều hơn cảm xúc của chính mình. Đó là lý do càng nhìn lại, người ta càng cảm thấy Vu Mông Lung giống một người đang cố giữ lại phần thiện lương cuối cùng của chính mình giữa một môi trường quá dễ làm con người thay đổi. Bởi showbiz là nơi rất dễ khiến người ta quên mất mình từng là ai. Nó khiến nhiều người phải sống theo kỳ vọng, theo hình tượng, theo thị trường, theo sự chú ý của công chúng.
Nhưng Vu Mông Lung dường như lại sợ điều đó. Sợ trở thành một người nổi tiếng vô hồn. Sợ đánh mất phần chân thật bên trong mình. Có lẽ vì vậy mà càng về sau, anh càng trở nên trầm lặng. Không phải vì anh lạnh lùng, mà vì có những người khi đã nhìn thấy quá nhiều thứ phức tạp, họ sẽ bắt đầu thu mình lại để bảo vệ tâm hồn mình khỏi bị bao mòn thêm nữa. Nhiều người từng nói rằng nếu Vu Mông Lung chịu thỏa hiệp hơn, anh có thể đã có được nhiều thứ hơn rất nhiều. Danh tiếng lớn hơn, địa vị cao hơn, một cuộc sống dễ dàng hơn. Nhưng vấn đề là, có lẽ anh chưa bao giờ muốn sống theo cách đó. Có những người chấp nhận đánh mất bản thân để tồn tại. Nhưng cũng có những người thà đau đớn, còn hơn trở thành một phiên bản mà chính họ không thể chấp nhận. Và Internet dần tin rằng Vu Mông Lung thuộc về kiểu người thứ hai. Điều đáng buồn nhất là những người như vậy thường sống rất cô độc. Bởi họ không giỏi giả vờ, không giỏi đeo mặt nạ, không giỏi biến cảm xúc thành công cụ. Họ cứ cố giữ sự chân thành trong một nơi mà sự chân thành đôi khi lại bị xem là yếu đuối. Có lẽ chính Vu Mông Lung cũng từng nhiều lần cảm thấy lạc lõng. Giữa những ánh đèn quá sáng, những tiếng vỗ tay quá lớn, và một thế giới mà càng ở lâu, anh càng nhận ra không phải ai cũng thật lòng như mình từng nghĩ. Nhưng dù vậy, anh dường như vẫn không muốn thay đổi, vẫn muốn giữ lại cách sống của riêng mình. Họ đang nhìn thấy chính mình trong Vu Mông Lung. Sau khi Vu Mông Lung rời đi, Internet không phản ứng theo cách thường thấy mỗi khi một nghệ sĩ biến mất. Và điều kỳ lạ nhất là càng về sau, cảm xúc của cộng đồng mạng lại càng trở nên nặng nề hơn. Nhiều người bắt đầu xem lại từng ánh mắt của Vu Mông Lung trong các buổi phỏng vấn. Từng cách anh cười, từng khoảnh khắc anh im lặng. Rồi họ nhận ra một điều khiến bản thân lạnh người. Vu Mông Lung dường như đã luôn rất cô đơn. Không phải kiểu cô đơn vì không có người bên cạnh, mà là kiểu cô đơn của một người không tìm được nơi mình thật sự thuộc về. Có những đoạn video anh đứng giữa rất đông người. Ánh đèn vẫn chiếu vào anh, khán giả vẫn reo hò, nhưng ánh mắt anh lại mang cảm giác như đang đứng ở rất xa tất cả. Càng nhiều người nhìn lại, cảm giác ấy càng rõ ràng hơn. Và đó là lúc Internet bắt đầu xuất hiện một suy nghĩ rất đáng sợ. Rằng có thể Vu Mông Lung đã mệt mỏi từ rất lâu rồi. Chỉ là không ai thật sự nhận ra. Hoặc có lẽ, không ai nghĩ một người dịu dàng như vậy lại có thể chịu đựng quá nhiều áp lực bên trong đến thế. Nhiều bình luận sau đó xuất hiện với cùng một cảm giác. Rằng Vu Mông Lung khiến họ nhớ đến chính mình. Những người từng cố sống tử tế, từng tin vào điều tốt, từng nghĩ rằng chỉ cần mình chân thành thì mọi thứ rồi sẽ ổn. Nhưng càng lớn lên, họ càng nhận ra thế giới ngoài kia không vận hành đơn giản như vậy. Có những đêm, hàng ngàn bình luận vẫn xuất hiện dưới những video cũ của Vu Mông Lung. Không phải để bàn về showbiz, không phải để nói về danh tiếng, mà chỉ để kể rằng họ nhớ anh. Một người chưa từng thật sự quen biết họ, nhưng lại khiến họ cảm thấy thế giới này từng tồn tại một người rất dịu dàng. Và có lẽ đó mới là điều đau lòng nhất. Rằng sau tất cả, thứ khiến Vu Mông Lung được nhớ mãi không phải anh hào quang, mà là nhân cách, mà là cách anh cố sống tử tế giữa một nơi quá dễ khiến con người trở nên khác đi. Những gì Vu Mông Lung đã nhìn thấy, cho đến tận bây giờ, vẫn không ai thật sự biết toàn bộ những gì Vu Mông Lung đã trải qua trong quãng thời gian cuối cùng. Nhưng càng về sau, người ta dường như không còn cố tìm một câu trả lời tuyệt đối nữa. Bởi có một điều còn đáng sợ hơn cả sự thật. Đó là cảm giác rằng một người từng dịu dàng như Vu Mông Lung đã phải âm thầm chịu đựng quá nhiều thứ mà không ai nhìn thấy. Khi xem lại những hình ảnh cũ, nhiều người bắt đầu nhận ra sự thay đổi của anh diễn ra rất chậm. Có lẽ Vu Mông Lung đã nhìn thấy rất nhiều thứ sau khi bước sâu hơn vào thế giới đó. Những áp lực mà người bình thường gần như không thể tưởng tượng nổi. Và đáng sợ hơn cả, có thể anh đã bắt đầu nhận ra rằng càng cố giữ mình lương thiện, anh càng cảm thấy lạc lõng hơn trong môi trường ấy. Nhiều người sau đó nói rằng Vu Mông Lung giống như một người đang cố chống lại dòng nước. Nhưng đôi khi, việc liên tục chống lại một thế giới quá lớn sẽ khiến con người kiệt sức. Có một câu nói được rất nhiều người nhắc lại sau khi anh rời đi. Rằng Vu Mông Lung chọn làm người tốt không phải vì anh ngây thơ, mà vì anh hiểu rất rõ thế giới này đang thiếu điều đó đến mức nào. Và có lẽ chính vì hiểu quá rõ nên anh mới đau đớn nhiều như vậy. Điều khiến Internet ám ảnh nhất không phải khoảnh khắc Vu Mông Lung rời đi, mà là suy nghĩ rằng trước đó rất lâu, có thể anh đã từng cố kêu cứu theo cách của riêng mình. Chỉ là không ai hiểu, hoặc không ai đủ gần để nhận ra. Và đó luôn là điều đau lòng nhất trong bi kịch này. Nếu quý vị muốn tiếp tục đồng hành cùng những câu chuyện có thật phía sau ánh đèn sân khấu, những bi kịch khiến cả Internet ám ảnh và những hồ sơ chưa bao giờ thật sự khép lại,
hãy đăng ký kênh Hồ sơ bi kịch và hãy để lại bình luận bên dưới.